Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những bộ phim hoạt hình 3D đình đám của Trung Quốc, có lẽ đã rất lâu rồi Vũ Động Càn Khôn không có tin tức gì đúng không nào? Vậy thì hôm nay có một tin sốt dẻo cực kỳ hot mình chuẩn bị mang đến cho các bạn hâm mộ bộ phim này đây. Như vậy, sau rất nhiều ngày tháng im hơi lặng tiếng, hôm nay 17 tháng 11, nhà sản xuất của bộ phim Vũ Động Càn Khôn đã chính thức tung ra trailer mới vô cùng hot với hình ảnh cùng đồ họa vô cùng bắt mắt, có thể nói là không phụ lòng những người xem đã chờ đợi hàng năm trời. Không những vậy, ngoài trailer, nhà sản xuất còn công bố lịch chiếu chính thức và cực chuẩn tới người hâm mộ nữa. Và tiếp theo đây, chúng ta cùng nhau tìm hiểu về nội dung chính và một vài chi tiết trong phim ở phần mới nhất cùng lịch chiếu các bạn nha. Đầu tiên, ở phần 4 của Vũ Động Càn Khôn, hình ảnh nhân vật đã chính thức được đầu tư và nâng cấp. Rõ nét nhất có lẽ là về nhân vật chính. Sau một đoạn thời gian nâng cấp và chỉnh sửa về đồ họa, Lâm Động đã hoàn toàn lột xác khi khoác lên mình một diện mạo mới vô cùng điển trai và nam tính. Điều này khác hoàn toàn với trailer của phần 4 cách đây năm trước mà nhà sản xuất tung ra. Nguyên nhân của chuyện này là do nhà sản xuất Vũ Động Càn Khôn đã hợp tác cùng một studio khác nhằm nâng cao chất lượng cùng hình ảnh của bộ phim. Không chỉ vậy, ngoài nhân vật chính, những nhân vật phụ trong phim cũng có những sự thay đổi nho nhỏ về hình ảnh khiến đồ họa trở nên bắt mắt. Và có một điều đặc biệt, Vũ Động Càn Khôn và Đấu Phá Thương Khung hiện tại đã quay trở lại cùng một nhà sản xuất. Bởi vậy, ở phần mới này, đồ họa của phim sẽ mang hơi hướng khá giống với Đấu Phá Thương Khung với những cảnh quay chiến đấu bên trong rừng. Có lẽ tại đây là một tin vui đúng không nào? Bởi vì hiện tại, Đấu Phá Thương Khung cũng đang là bộ phim rất ăn khách tại Việt Nam. Chính bởi thế, khi Vũ Động Càn Khôn ra mắt, dự kiến đây sẽ là bộ phim thu hút được rất nhiều khán giả và người hâm mộ. Về nội dung của phần 4 này, vẫn giống như các phần trước, Lâm Động sẽ tu luyện và đi tới những nơi mới trên con đường nâng cao thực lực. Trợ giúp đắc lực của Lâm Động trên hành trình đó vẫn sẽ là Tiểu Điêu và Tiểu Viêm, hai người bạn tốt dù nguy hiểm vẫn không chạy trốn. Và tất nhiên rồi, trên con đường đi tìm tổ phù, Lâm Động vẫn sẽ gặp những kỳ ngộ, đặc biệt và nhất là những mỹ nhân xinh đẹp. Có thể nói, anh chàng này đào hoa cũng không kém Tiêu Viêm, mỗi nơi mà anh ấy đi qua, trái tim của những mỹ nhân đều xuất hiện cảm giác bồi hồi xao xuyến. Thế nhưng, tất cả những thứ đó chỉ là chi tiết nhỏ mà thôi. Với Lâm Động, nổi bật nhất trong hành trình nâng cao thực lực chính là những màn PK cực kỳ mãn nhãn. Là một người không ngại va chạm, mang trên mình dòng máu hiếu chiến, mỗi khi gặp đối thủ khó nhằn, Lâm Động đều không chùn bước, cho dù đối thủ có như thế nào, anh ấy cũng sẵn sàng đổ máu để đạt được mục tiêu của mình. Điển hình là trận chiến mở màn phần 4 với Âm Khôi Tông, một thế lực cực mạnh. Thế nhưng cũng nhờ trận chiến đó, sau khi đánh bại kẻ thù, Lâm Động đã có bước tiến nhảy vọt khi thực lực đại tăng. Để rồi sau đó, khi đã có được thực lực mạnh mẽ, Lâm Động trở về Lâm gia và cùng Lâm Lang Thiên so tài cao thấp. Có lẽ đây chính là cuộc chiến được mong chờ nhất của Lâm Động. Điều này cũng bởi từ khi trưởng thành và lớn lên tới bây giờ, Lâm Lang Thiên chính là mục tiêu mà Lâm Động muốn đánh bại nhất. Thế nhưng khi đó, Lâm Động lại chưa đủ thực lực. Hiện tại có được thực lực rồi, Lâm Động sẽ trở về gia tộc với mục tiêu đánh bại Lâm Lang Thiên. Và liệu rằng ở trong phần này, Lâm Động có đánh bại được Lâm Lang Thiên để trả lại món nợ cho cha mình không? Vậy thì chúng ta hãy cùng theo dõi những diễn biến mới nhất của phần 4 Vũ Động Càn Khôn được công chiếu trên toàn thế giới vào ngày 25 tháng 11 năm 2023 nhé. Có lẽ đây chính là tin được rất nhiều người chờ đợi đúng không các bạn? Thế nhưng có một điều khiến khán giả tò mò, liệu rằng trong phần này Vũ Động Càn Khôn sẽ có bao nhiêu tập? Điều này nhà sản xuất lại không có nói. Thế nhưng theo mình suy đoán, để Lâm Động có thể chiến với Lâm Lang Thiên, phần này ít nhất sẽ có chừng 40 tập. Có lẽ đây sẽ là tin vui đối với những fan hâm mộ của Lâm Động đúng không nào? Chưa hết, Vũ Động Càn Khôn còn ra vào thứ 7 hàng tuần. Điều này còn gì tuyệt vời hơn với những ngày nghỉ cuối tuần sau một thời gian học tập và làm việc mệt nhoài đúng không các bạn? Vậy thì còn chần chờ gì nữa mà không ấn theo dõi ngay review 5 phút để cập nhật những tập mới nhất của Vũ Động Càn Khôn hả mọi người? Ấn like và subscribe ngay kênh của mình nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.